Xin chào. Hôm nay thời tiết rất là nóng luôn, gia đình mình đi biển chơi. Hôm nay hình như là lát nữa tới 40 độ á. Bữa kia mình đi Coogee rồi, nhưng mà bây giờ là mình đi phía nam á, phía nam của Sydney á là biển Cronula á. Cái này gọi là cái gì mà Cano. cái cano á. Nó chạy ra biển nó chơi đó. Chắc vậy quá. Bây giờ á, thời tiết mà nó nóng như này á, nhiều dân Úc á, nó ra đây nó lấy cano nó chạy á. Điều mát quá mà. Hả? Nó chạy dưới á. Bây giờ kiếm chỗ đậu đi. Nóng quá hả mẹ? Nó giống như sa mạc á. Nóng quá. Chút xíu kia mình nó hẹn con phía dưới hả? Phía dưới á, mình đi ở vô cái cổng trước đi. Đợi bà bá đậu xe coi. Đó đó. Rồi đi. Biển ở đây á, cái nước của nó, cái màu xanh của nó đẹp quá ha. Màu xanh của nó hình như là nó ngảo qua màu green nữa ha. Yeah. Cái đây bán kem này. Bây giờ kiếm thằng chi nữa. Kevin! Kevin! Thanks so much. À, ly cà phê nóng quá. Kevin nó đi lên nó mua cá chiên rồi, em kêu nó mua lại đây ăn, nó nói nó lên đó nó tự nó ngồi nó ăn luôn. Đó, Vượt Biên nó thấy cái tàu vậy nè. Anh hồi đó anh đi Vượt Biên, anh đi về đâu? Bạc Liêu á. Anh đi xuống Bạc Liêu á hả? Ở cái bảng gì Bạc Liêu, cái bảng gì gành hào vậy đó. Đi qua đèn xanh đỏ 35 á, có cái xe hơi đậu đó. Rồi cái người đó là em của bà chủ ghe á, chạy xuống dưới Bạc Liêu. Chạy xuống Bạc Liêu tập trung ở dưới đó đó. Tập trung ở dưới, trên ghe, lúc đó xuống Bạc Liêu rồi chiều xế rồi, tối rồi. Mấy giờ nó đi? 6 giờ mấy 7 giờ 6 mấy 7 giờ chiều thật chiều rồi. Mới đầu phải lên chiếc ghe ăn uống rồi đó. Đi ra cửa Hải Phòng Việt Nam á. Lúc tối nhìn thấy có hồ mà không có thấy gì á. Chỉ có thấy nước cái mặt trời đen thui giờ. Đó, bắt đầu á mà trời nó nhốt ở trong cái ghe á. Kín mít rồi. Trời nó trong cái hầm á. Cái chừng mà ra khỏi ra khỏi Hải Phòng Việt Nam á, nó mới tháo mấy cái bảng trong cái hầm á, tháo ra cho tụi này chung ra, cũng nó muốn ngọt chết chịu không nổi á. Rồi mấy cái cây dầu nó dính vô mấy cái quần áo kín nhắc kìa. Mấy cây đó là giống như mấy cây dầu á, chặt không có ra. Lúc đó anh nhiêu tuổi? 19 tuổi rồi. Bạn nhỏ hơn con. 19 tuổi. Nhỏ trên này nữa. Gặp tàu Mã Lai nó kéo vô mừng quá trời. Nó kêu mình đưa nó vàng giờ anh đâu có đưa. Anh đâu có. Nhưng mà giờ nó theo trong cái lai áo gì nè. Mai nhét rồi.
có chừng cá Malay em tháo ra, cái đường chỉ ra mình nhát ra đem đi bán. Vậy má cũng thương anh quá trời. Nhưng mà cái chiếc tàu ở bác ngồi vậy nước muối với ánh nắng á, là nó đặt cái da nó khô hết trơn. Khô á. Cái tóc của bác có dính muối không? Có. Rồi lên tới đảo đâu có đi nổi đâu. Đi giống như mấy người mẫu chịu sai á, ai cũng vậy á. Mấy ngày trời, 2 ngày. Bây giờ á, ở mấy người mà trên chiếc tàu của anh á, họ định cư ở Úc hay là ở đâu? Số người định cư Úc, số người định cư New Zealand, số người định cư ở Canada, Mỹ. Có 30 người, khoảng 30 người thôi. Chiếc tàu giờ đi ít á. Đâu có ai gặp nhau ha, có liên lạc không? Không ai gặp ai. Anh may mắn á, anh đi là chiếc tàu của anh suôn sẻ chứ có nhiều người đi ở đấy là sập á. Ủa? Tàu cũng sập như anh thì luôn á. Anh sập anh nói 1 tháng trời đó. Mấy 20 mấy 30 ngày. Mà trong khi á, cái nước của mình á, cái nước mình Cà Mau mà đi ra qua Thái Lan gần lắm. Đi cỡ 1 tiếng là thì đó mình đi Phú Quốc nhá không? Cái thằng gì á, cái thằng hướng dẫn viên nó nói chị nhìn nè, ở đây mình chạy tàu thẳng qua là tới Thái Lan rồi. Thấy không? Nhưng mà cái con đường đó là cướp biển nhiều bởi người ta tránh phải không? Tránh á. Đúng rồi, người ta tránh á. Mà tại sao mà chiếc tàu người ta đi tới 2-3 tháng chờ mới tới? Không hiểu. Tại nó bị hướng gió rồi nó đẩy rồi. Nhưng mà hồi đó ta đi người ta có cái la bàn không ta? Có la bàn chứ. Nhưng mà cái la bàn lại. Nó xoay gì nè. Ta đi biển á, nó phải có chứ, trên biển nó rộng mênh mông rồi. Ví dụ bây giờ nó nhắm hướng, cái la bàn nó xoay 90 độ, nó để tốc độ 90. Nếu mà chạy quá 90 rồi nó đi hướng khác á. Vậy hả? Anh ngồi dưới đáy tàu, anh ở cho anh ngồi trên cái lúc này đi. Anh ngồi trên, ở trên cái mũi tàu á. Xuống cabin làm gì nó nóng chết rồi, xuống cabin là cái hầm máy dưới nè. Trời, nếu mà anh ngồi trên nó còn nóng nữa. Biết ngồi đâu bây giờ, ai cũng vậy hết. Mà bá đi trên chiếc tàu bao nhiêu ngày? 3 ngày 2 đêm. Vậy đâu có tệ, vậy là good lắm rồi đó. Cũng rồi, cũng hên đó. Khi mà bước chân lên đảo á, cuộc sống đã bắt đầu học lại cuộc sống mới á, trên đảo. Còn cơm cũng không biết nấu nữa. Cái anh kia anh dạy, nấu vậy nè. Đó. Anh kia anh cũng tốt bụng. Đó. Dạy, rồi bắt đầu làm đồ ăn. Làm đồ ăn mình phải học. Ví dụ anh làm gì mình đứng đó mình coi, anh không biết nấu. Rồi 2 anh em mới bắt đầu làm giá nữa. Biết nữa. Anh tên Tâm hả? Anh đi Mỹ rồi. Anh Tâm ảnh chỉ anh trồng giá hả? Trồng giá bán hả? Làm giá, 2 anh em làm giá, kiếm tiền hút thuốc. Ủa, làm giá là sao? Lúc mới ra biển là hốt cát. Hốt cát mỗi cái bao á. Cái bao cỡ 10 kg thôi, 10 kg, 15 kg gì đó. Rồi về nhà lấy nước giếng á. Lấy nước giếng á, xối nó lên cho nó ra mấy cái nước muối bớt. Rồi nó để đó cho nó bị nước bớt, xong rồi bắt đầu đóng cái hộc. Bắt đầu rải cát ở dưới, lớp cát, lớp đậu gì đó. Rồi xong rồi đậy lại. Thì bây giờ tự động nó ra giá. Hay quá ha. Bà dân ngon không, giá nó ngon? Giá ngon. Ở trên đảo nó ổng giao cho mấy bà bán bánh cuốn á, bánh nước á, trên đảo bánh nước. Chỉ là bánh nước cái giá giao thôi, không có thịt hại. Còn là người Việt Nam mình trên đảo. Trên Việt Nam á, giao cho mấy bà đó á, để kiếm được tiền thuốc mình hút. Cũng hay quá ha. Nói chung là anh cũng tốt, anh cũng dạy học. Cái gì không biết hỏi ảnh. Ảnh là người Sài Gòn. Ảnh là người Cần Thơ. Cũng lớn tuổi rồi, năm nay chắc anh cũng 60. Lớn mình cũng 8-9 tuổi hết rồi. 8-9 tuổi là bây giờ anh 60 mấy tuổi á. Đi mua đồ ăn đi, mấy con đi mua. Đây chứ mình thời gian qua nhanh cái mình ngồi á, mình nhìn những cái cảnh này nào, nhìn biển này nọ, cái người ta ký ức tao quay trở về ha. Cái là cái gì vậy? Wrap. Mấy cái. Con kêu một cái, còn này cái bánh con. Cái bánh này của bà nữa. Bên này burger. Nhà nước ta anh muốn lấy họ nào? Nó lại đây. Cái làm như nó có chầm.
Lúc mà bá gọi là qua bên Úc đó, cái món đầu tiên á bà ăn là món gì bá nhớ? Ham á. Ham hả? Có ăn mấy cái cá giò cũng trong hotel á, mà mình chỉ ở trong đó được 6 tháng thôi. Cái lúc mình mới bắt đi bye bye từ ở bên Mã Lai đi qua đây nè, xe bus ở đây nó chở vô hotel, có người hướng dẫn viên á, hướng dẫn cho mình ở trong đây được bao lâu, mình sẽ làm như gì, sau đó nó phát muỗng cái ly cái nĩa, giống như người ta nói mấy cái chương trình mà ở trong hotel á, về ăn thế nào, các bạn đi học hành tiếng Anh để giúp mở hòa đồng vô cộng đồng, đi mở phở băng đủ thứ á, và từ đầu tới chơi mới lúc mới qua trong lúc đó là bá chỉ trong người bá có không có tiền gì hết, không có gì hết. Qua đây mặc quần sờ lỏn cái áo thun trắng này, ngồi trên máy bay á, cái áo thun nó hình như là ở bên Mã Lai người ta phát á, cái đó đâu có tiền đâu mua. Vậy cái công việc đầu tiên của bá là gì? Đâu đi học trước không? Đi học trước. Thấy đồ ăn hết đồ ăn cho nó có đồ ăn. Con này kia là con Hải Âu á, chim Hải Âu á. Chim Hải Âu á, không mà ngon á. Bao lại, nó loại đó, nó bao xung quanh mình luôn á. Bây giờ nó lạnh ngắt luôn á, giống như nước đá vậy á. Bây giờ nó mát lại rồi. Cô để cái con gửi thôi dạ lên nha. Đang trong biển này không. Đem về nấu canh ăn đi. Nè, lụm về nấu canh ăn đi. Vậy nhưng mà cái này ăn không có được đâu. Về anh tắm lại nước ngọt. What do you say? Có con cua đó. Okay. Wait, they're just colonizing. Oh, it's climbing on top of each other. Put a lot. Man, look a lot. And they Oh, can okay. Oi! Wrong one, man. Look at that one. Oh, is it dead? I thought it was alive. Show me the actual thing. Show me. Put it on the rock. Oh. Hey, you reckon it's man-made or something?